Cục 749 giải quyết vụ án miêu yêu 6 đuôi ở Trường Bạch Sơn. Tương truyền, sự bí ẩn của vùng này chỉ đứng sau Côn Lôn và Thục Sơn. Lớp tuyết ngàn năm trên đỉnh Trường Bạch hấp thụ linh khí đất trời, nhiều loài vật linh thiêng trong núi. Cũng nhờ linh khí này mà tu luyện vượt kiếp, Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974, là một cơ quan vô cùng bí mật của quốc gia. Mục đích thành lập cục là chuyên trách giải quyết những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian, cùng những hiện tượng kỳ quái mà khoa học không thể nào giải thích được. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Hôm nay, chúng ta sẽ mở hồ sơ mã số 19840405, vụ án miêu yêu 6 đuôi ở Trường Bạch Sơn. Lưu ý, nội dung chưa được kiểm chứng, chỉ mang tính chất giải trí. Hãy thận trọng, câu chuyện bắt đầu từ ngày mồng 5 tháng 4 năm 2005. Đó là ngày lễ Thanh Minh, trời vừa chập choạng tối. Ba thanh niên ngoài 20 tuổi khoác ba lô, vác máy ảnh, hướng thẳng lên đỉnh chính của Trường Bạch Sơn. Họ đều là những tay leo núi lão luyện, tên là Lão Ca, A Triết và Tiểu Vũ. Họ đi chuyến này để kịp ngắm cảnh nhật chiếu Kim Sơn ở Thiên Trì. Họ đã chọn đúng thời điểm. Người ta bảo rằng đầu tháng 4 hàng năm, tuyết trên Trường Bạch Sơn chưa tan hết, ánh nắng sớm rọi xuống Thiên Trì. Những đỉnh tuyết xung quanh sẽ nhuộm một màu vàng đỏ, tựa như chốn tiên cảnh. Họ đã xem dự báo thời tiết, chuẩn bị áo giữ nhiệt, đèn đội đầu và lương khô đầy đủ. Trong đầu họ chỉ nghĩ đến cảnh đẹp vào sáng hôm sau. Nào ngờ, chuyến thám hiểm này lại thành chuyến đi nhớ đời của họ. Khi họ leo đến lưng chừng núi, khoảng độ cao 1.800 mét, đã quá 10 giờ đêm. Ngoài tiếng bước chân và tiếng thở dốc, cả một vùng núi lặng ngắt, không một tiếng chim kêu. Lão Ca đi trước, giơ đèn đội đầu xoay đường, bất thình lình một bóng đen vút qua. Tốc độ nhanh đến vô lý, Lão Ca khựng lại hỏi: "Vừa rồi là cái gì? Hay, cậu có thấy không?" A Triết và Tiểu Vũ vội vàng chạy lên. Ba người nhìn nhau, đều tưởng mình hoa mắt. Tiểu Vũ thầm thì: "Có phải gấu không nhỉ? Trường Bạch Sơn vốn có gấu đen." Nhưng gấu bước đi nặng nề, không thể nhẹ và nhanh đến thế. A Triết sờ vào bình xịt hơi cay trong túi, nói: "Núi này không có quái vật đấy chứ?" Dứt lời, cả hai người cũng hít một hơi lạnh. Leo núi bao năm, chúng ta đâu từng gặp chuyện này. Dù là thám hiểm, nhưng cũng chẳng ai muốn đùa với mạng sống. Càng nói càng thấy nản, A Triết buông câu: "Hay là chúng ta quay về đi?" Hai người kia lập tức gật đầu đồng ý. Ba người không dám chậm trễ, men theo đường cũ quay xuống. Dọc đường không ai nói một lời, bước chân ngày càng gấp gáp. Họ cảm thấy gió núi mỗi lúc một lạnh buốt. Khi đến gần trạm bảo vệ rừng dưới chân núi, đã gần 1 giờ sáng, mấy người đàn ông mới trút được gánh nặng. Thấy đằng xa có ánh đèn, họ vội vã tiến lại gần. Đến nơi, họ thấy một ông lão mặc áo khoác quân đội, hỏi ra mới biết, đó là Lão Vương, người tuần tra rừng thâm niên. Ông lão hơn 50 tuổi, đã canh giữ Trường Bạch Sơn suốt 20 năm. Ba chàng trai định kể lại chuyện vừa gặp, thì Lão Vương đã lên tiếng trước: "Lúc nãy các cậu lên núi, có thấy gì bất thường không?" A Triết và Tiểu Vũ nhìn nhau. Lão Ca vội kể chuyện bóng đen trên núi. Kết quả, Lão Vương đáp ông cũng nhìn thấy. Ông còn đang thắc mắc liệu mình có bị lú lẫn không. Không ngờ các cậu cũng thấy. Lão Vương kể thêm, ngoài bóng đen, ông còn thấy xác nhiều con vật bị thiêu cháy. Ông chỉ tay vào khu rừng phía trước, nơi đó hay có hươu, thường xuyên có kẻ lén vào săn bắn. Chính lúc nãy, khi ông đang tuần tra sâu trong rừng, chợt nghe tiếng động xào xạc, xen lẫn tiếng thú kêu gào, tưởng có kẻ trộm. Ông tắt đèn dầu, đi thêm vài bước, thấy một bóng đen vọt qua, nhanh khủng khiếp như đang đuổi theo con mồi. Ngay sau đó, phía trước lóe lên 3 tia lửa màu cam rực, rồi vụt tắt trong chớp mắt. Theo đó là mùi lưu huỳnh nồng nặc, làm ông sặc sụa. Ông vội bật đèn, lao về phía trước bắt kẻ trộm. Nhưng khi vào đến rừng, ông chết lặng. Dưới đất nằm la liệt hơn chục con hươu, tất cả đều đã tắt thở. Kinh hoàng hơn là xác chúng bị cháy đen thui, nhưng kỳ lạ ở chỗ xung quanh không có dấu vết cháy, ngay cả một tia lửa cũng không có. Lão Vương đập đùi: "Kẻ săn trộm dù có súng cũng không thể khiến hươu bị cháy thành than như vậy. Chúa kể, tôi không nghe thấy tiếng súng nào. Ánh lửa ấy đến nhanh mà đi cũng lẹ, tựa như mặt trời vậy." Các chàng trai nghe xong lạnh sống lưng. Bóng đen ở sườn núi, lửa trong rừng, xác hươu cháy xém và mùi lưu huỳnh khó chịu, tất cả tạo nên một sự bất thường đáng sợ. Lão Ca vội kể chi tiết về bóng đen mà họ thấy trên sườn núi. Cái bóng ấy trông như mèo, nhưng không phải mèo, to hơn mèo rất nhiều, di chuyển lại không có tiếng động. Lão Vương nghe mặt run rẩy, tay run run. Ông rút máy bộ đàm, quyết định báo cáo cấp trên.
Ông thuật lại mọi chuyện và nhấn mạnh không phải do thợ săn cấp trên yêu cầu ông ở lại trạm, tuyệt đối không vào núi, sáng mai sẽ có người tới kiểm chứng. Sau khi tắt bộ đàm, Lão Vương rót nước nóng mời 3 chàng trai. 4 người ngồi quanh ánh đèn, không ai dám cất tiếng, sợ cái bóng đen kia sẽ tìm đến. Sáng hôm sau, 3 người đàn ông xuất hiện. Họ chỉ lướt qua tấm thẻ chứng nhận. Sao mà bí hiểm thế? Lão Vương chưa kịp nhìn rõ, họ đã thu lại. Trên thẻ hình như có số 749. Họ bảo cứ gọi là ông Trần. Dẫn theo là 2 trợ lý, Tiểu Lý và Tiểu Trần. Chúng tôi tình cờ làm việc gần đây, có nhận được thông báo nên đến xem xét. Lão Vương dẫn họ đi xem. Những xác khư bị cháy, họ kiểm tra hồi lâu, lấy mẫu, chụp ảnh, đo đạc đất và không khí xung quanh. Cuối cùng nhíu mày, vết đen trên hươu là do nhiệt độ cao gây ra. Nhiệt độ ít nhất phải trên 800 độ, nhưng kỳ lạ là phạm vi thiêu rụi rất tập trung, chỉ ảnh hưởng trên cơ thể hươu, môi trường xung quanh không hề hấn gì. Hơn nữa, chất lưu huỳnh trong không khí không phải sinh ra tự nhiên, mà như tàn dư của một loại vật chất đặc biệt cháy rụi. Ông Trần bảo Lão Vương dẫn đến ngôi làng dưới chân núi để hỏi xem có ai lên núi đêm qua không. Kết quả, cả làng hơn 20 hộ gia đình đều khẳng định ở nhà, không ra ngoài. Cuối cùng, họ tìm được một thợ săn hơn 90 tuổi, cụ Triệu. Cụ cả đời săn bắn ở Trường Bạch Sơn, từng chứng kiến bao chuyện lạ. Nghe họ mô tả, cụ Triệu đáp đó không phải kẻ trộm đâu, mà là phần thiên yêu hỏa theo truyền thuyết lưu truyền ở Trường Bạch Sơn. Đây là năng lực của đại yêu cổ xưa, chuyên thiêu rụi sinh vật sống. Hễ bị lửa này bám vào, sinh vật sẽ ngay lập tức cháy thành than. Lửa tắt sẽ để lại mùi lưu huỳnh, mà xung quanh không hề bị cháy xém. Cụ còn kể, tương truyền lửa này là kỹ năng độc môn của một con miêu yêu 6 đuôi. Con yêu đó sống cả 1000 năm, có 6 cái đuôi, có thể phun lửa và tàng hình. Nghe đến đây, Lão Vương sững sờ. Thời thế kỷ 21 này còn miêu yêu gì chứ? Nhưng nghĩ lại cái chết của lũ hưa khớp hoàn toàn với lời cụ, ông không thể không tin. Chẳng mấy chốc, lời đồn lan đi, dân làng không ai dám lên núi. Câu chuyện ngày càng quái dị, ông Trần chợt nhớ ra một điều. Khi sắp xếp hồ sơ, cục 749 hình như có ghi chép về vụ án tương tự, giống như vụ miêu yêu Trường Bạch Sơn năm 1984. Hồi đó ông còn là lính mới. Dù không trực tiếp tham gia, nhưng mang máng nhớ mùa hè năm 1984, cục 749 phát hiện sự biến động bất thường sâu trong Trường Bạch Sơn. Phái đội đặc nhiệm đi điều tra, phát hiện nguồn cơn là một con miêu yêu 6 đuôi. Con miêu đó không phải loại thường, tu luyện gần 1000 năm, đã luyện được nội đan. Nội đan là tinh hoa tu vi, có nó sẽ điều khiển được năng lượng đặc biệt. Phần thiên yêu hỏa chính là sức mạnh của nội đan. Sau đó, tin tức lộ ra. 3 thế gia huyền môn trong nước biết được. Họ là những gia tộc nghiên cứu huyền học. Họ lấy danh nghĩa trừ yêu để đến Trường Bạch Sơn, thực chất là muốn cướp nội đan. Họ giấu cục 749, liên kết hơn 20 cao thủ để vây bắt con yêu. Nhưng con miêu yêu đâu phải tay mơ. Trong hang đá sâu trong núi, nó giao chiến với phe huyền môn, con yêu phun ra phần thiên yêu hỏa, thiêu cháy tại chỗ 5 cao thủ. Những người còn lại dùng pháp khí chặn lửa, nhưng cũng bị thương nặng. Con yêu cũng bị đẩy vào đường cùng. Năng lượng nội đan sắp cạn kiệt. Đúng lúc hai bên lưỡng bại câu thương, tiền bối cục 749 hay tin, lập tức chạy đến. Thấy không thể đoạt được nội đan, đám cao thủ kia rút chạy, để lại bãi chiến trường. Tiền bối cục 749 thấy con yêu chưa làm hại ai, nên không giết nó mà dùng pháp trận trấn áp đặc biệt, nhốt con yêu vào hang đá sâu, còn cắt cử người định kỳ kiểm tra. Chắc là trận pháp bị con người phá hỏng mới khiến con yêu thoát ra. Vì năm xưa không phải mình trực tiếp xử lý, ông Trần không nắm chắc phần thắng, nên báo cáo lên trên để chờ chỉ thị. 2 ngày sau, tổng bộ cử đến một đội ngũ, dẫn đầu là giáo sư Vương, chính là vị tiền bối đã thu phục miêu yêu năm xưa. Ông Trần tiến lên bắt tay. Vậy giao lại cho các vị. Có Lão Vương dẫn đường và 3 chàng trai này cũng biết chuyện. Giáo sư Vương nhìn Lão Vương, trao đổi ánh mắt với cấp dưới, rồi gật đầu. Phiền Lão huynh rồi. Mấy người đi theo Lão Vương vào trạm. Họ kể lại toàn bộ sự việc trong 2 ngày qua cho giáo sư Vương nghe. Giáo sư Vương khẳng định, cái bóng đen các cậu thấy chắc chắn là con miêu yêu đó. Lão Vương vội hỏi, vậy con yêu đó có phải con năm 1980 từ các ông trấn áp không? Nội đan của nó còn không? Nghe câu hỏi này, người đàn ông dẫn đầu lập tức im bặt, sắc mặt trầm xuống. Ông đặt chén trà xuống, đứng dậy. Lão huynh à, chuyện gì không nên hỏi thì đừng hỏi. Biết nhiều quá chẳng có lợi gì đâu. Nói rồi, ông yêu cầu họ ở lại, không cần dẫn đường nữa. Sau đó giáo sư Vương và đồng đội lên núi, mãi một đêm sau họ mới trở về.
Vì họ không cho chúng tôi theo, nên cũng không biết họ đã thu phục con yêu thế nào. Sau đó trên núi không còn bóng đen và xác động vật cháy xém nữa. Trường Bạch Sơn dần trở lại bình yên. Lão ca, Atreus và Tiểu Vũ cũng chẳng dám đi thám hiểm nữa. Atreus thậm chí bán hết đồ nghề. Lão Vương mỗi lần tuần tra qua cánh rừng thông đó đều đi đường vòng, còn treo cả biển cấm vào. Còn con miêu yêu 6 đuôi kia, rốt cuộc bị phong ấn lại hay đã bị người của Cục 749 tiêu diệt thì chúng ta chẳng thể nào biết được. Các bạn à, Cục 749 còn che giấu bao nhiêu bí mật mà chúng ta không hay biết. Nếu các bạn đến Trường Bạch Sơn du lịch, nghe tiếng mèo kêu trong rừng, hay thấy con mèo nhiều đuôi, hãy chạy ngay lập tức, đừng hỏi tại sao. Lời người xưa dạy không bao giờ sai đâu. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn. Video đến đây cùng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video tiếp theo.